Ok mọi người, thì Paramax vừa mới ra những âm la mới và ngay tại đây mình đang có em Paramax Evox. Vậy thì em la này có những điểm gì khác với những dòng la cũ và có những điểm nào hay hơn, tốt hơn? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nha. Thì đầu tiên mình sẽ nói về ngoại hình của em la này nha. Thì em la này vẫn giữ một thiết kế vuông vức và mang phong cách hiện đại, vẫn giữ phong cách là gỗ bọc da và phía trước là một mặt lưới. Tuy nhiên thì em la này hãng sẽ thiết kế khác với những dòng la cũ khác ở một điểm là một góc của la sẽ được bo tròn nhiều hơn. Về màu sắc thì cũng nổi bật hơn và em này có những màu như là màu đỏ, màu xanh, màu nâu. Thì trước mặt mình đây là màu vàng xanh này thì mình thấy khá là mùa hè luôn nha các bạn. Mặc dù em nó chứa một củ bát lớn nhưng kích thước được tối ưu hơn. Trọng lượng của em nó chỉ nặng khoảng 16 kg, vẫn đảm bảo tính linh hoạt và dễ dàng mang theo trong nhiều trường hợp. Ví dụ như các bạn có thể để ở trong phòng khách, hoặc là các bạn có thể mang đi ra ngoài trời nghe nhạc hoặc là hát karaoke đều vô tư luôn nha các bạn. Thì tiếp theo mình sẽ nói về thông số kỹ thuật của em này như thế nào nha. Thì đầu tiên em la này với hai la woofer đường kính là 10 inch giúp tái tạo những âm thanh từ giải trầm đến giải cao, và công suất của em nó là 300W cho ra một chất âm mạnh mẽ phù hợp với việc hát karaoke hoặc là nghe nhạc đều vô tư luôn nha. Thì phía trên là vẫn là các phím tùy chỉnh vật lý như là bass, shape, echo, reverb hoặc là volume và các phím tùy chỉnh chức năng khác. Phía sau em nó vẫn là các cổng kết nối như là Bluetooth, HDMI, optical, output, input hoặc là USB, cùng với đó là nút bật nguồn và chỗ để chúng ta cắm sạc em nó luôn nha. Và cùng với đó là thiết kế quay sách giúp cho chúng ta dễ dàng mang em nó đi chơi hoặc sách đi đâu đó cũng được luôn nha các bạn. Thì đi kèm sẽ là một cặp micro không dây cao cấp đến từ nhà Paramax. Thì cặp micro này hát karaoke rất là hay luôn nha các bạn. Và tổng thể lại thì em Paramax Evox là một dòng la karaoke toàn diện với thiết kế đẹp, âm thanh mạnh mẽ cũng như là tính năng kết nối đa dạng. Thì em la này là một trong những sự lựa chọn thích hợp cho những ai đang tìm một dòng la mà có thể hát karaoke hoặc là nghe nhạc mà cũng có thể mang đi mọi nơi. Nếu các bạn quan tâm hãy comment phía dưới cho mình biết nha.
seven.